Alo alo, lại là gia đình mía và lúa đây. Tháng 11 đã sắp kết thúc, lá đã rụng gần hết, trời đã lạnh. Sương sớm đã chuyển thành băng giá đọng trên cây cỏ. Hôm nay, Yến muốn chia sẻ với các bạn những ngày đáng nhớ của tháng 11, tháng của lễ tạ ơn. Mỗi ngày, mẹ Yến cố gắng dành ra một chút thời gian để dẫn mía lúa ra ngoài chơi với nắng. Bởi vì sang đến những tháng mùa đông, nắng sẽ trở nên hiếm hoi. Tháng 11, ngày ngắn, đêm dài. Chỉ sau 4 giờ chiều, mặt trời đã rục rịch gọi nắng về đi ngủ. Chơi không nhanh là trời tối ập xuống rồi. Chỉ vài tuần trước, cây lá còn rực rỡ màu sắc, mà bây giờ, những cành cây đã chút lá, chơi chọi giữa trời. Mặc dù mùa lễ cuối năm có những đợt mua sắm lớn ở Mỹ, nhưng gia đình mía và lúa cố gắng không mua sắm quá nhiều. Chỉ mua những thứ cần thiết đã có trong danh sách cần mua từ trước. Đây là mùa đông đầu tiên của mía lúa ở đây, nên bố mẹ tranh thủ đi mua giày cao cổ cho hai bạn và sắm thêm chút đồ trang trí Noel. Dạo gần đây, Yến dành nhiều thời gian tự học để tìm cách phát triển một số công việc làm từ nhà như xây dựng kênh YouTube và tìm hiểu về cung cấp dịch vụ tài chính Financial Services tại Mỹ. Những công việc này khá thách thức nhưng cũng rất thú vị. Nhưng cũng vì vậy mà Yến hơi bị sao nhãng việc dọn dẹp và sắp xếp nhà cửa. Nhân nghỉ lễ này phải sắn tay lau dọn chút, chuẩn bị đón Giáng sinh thôi. Đứng đầu danh sách là tổ chức lại cái kho tạm bợ này để tìm đồ cho dễ hơn. Các khoảng tường lớn còn trống trơn. Chẳng mấy chốc lại đến Giáng sinh rồi. Còn về trang trí nhà cửa thì các bạn hãy đợi để đón xem trong một vài video tới nhé. Tháng 11 còn có ngày sinh nhật của Yến. Nhưng chắc là từ sau tuổi 30, sự háo hức đón chào sinh nhật giờ đã nhường chỗ cho những khoảng lặng để suy nghĩ về những gì đã qua, trân trọng những kỷ niệm và những con người đã gặp. Theo truyền thống của người Mỹ, lễ tạ ơn hàng năm được quy định vào thứ năm cuối cùng của tháng 11. Phải nói là nhà mía lúa có tốt phước nên được mời đi ăn những 3 bữa lễ tạ ơn trong 4 ngày. Mặc dù hơi khủng hoảng với lượng đồ ăn nhiều chất dồn dập trong một tuần, nhưng bố Hàn nói đùa, được mời đi ăn nhiều là good problem to have, bởi vì được nhiều người yêu quý quá. Không khí mua sắm sôi động bao trùm nước Mỹ trước mùa lễ hội lớn nhất trong năm. Gia đình mía và lúa cũng thử hòa mình một chút vào dòng người vội vã sắm sửa những đồ còn thiếu cho lễ tạ ơn ở Costco. Mở đầu chuỗi ngày ăn uống là bữa lẩu hẹn gấp tưởng không thành mà thành không tưởng ở nhà bạn Thomas. Cái sự lung linh trang hoàng đón Giáng sinh của nhà bạn, dù mới ngấp nghé cuối tháng 11, khiến mẹ mía lúa có thêm chút động lực dọn dẹp và trang trí nhà cửa cho bằng bạn bằng bè. Happy Thanksgiving!
Thường thì các gia đình họp nhau lại và mỗi nhà góp một vài món ăn để san sẻ trách nhiệm nấu nướng với gia chủ. Bữa ăn đúng ngày lễ tạ ơn cùng đại gia đình bà Thanh. Một đại gia đình luôn chào đón gia đình Mía Lúa như những người thân ruột thịt. Hai mâm cỗ nhìn vẫn thấy thiếu cái gì đó ha. Đố các bạn biết là thiếu gì? Yến sẽ trả lời ở phần cuối video nhé. Một điều nữa mà Yến cảm thấy rất biết ơn trong năm vừa rồi và luôn cầu mong cho những năm tiếp theo, đó là sức khỏe của cả nhà. Ngay sáng hôm sau của lễ tạ ơn, Mía Lúa đi khám sức khỏe định kỳ lần đầu tiên ở Mỹ. Buổi sáng hôm đó, mẹ Yến chuẩn bị tâm lý cho Mía Lúa từ lúc ngủ dậy. Lúa nhìn mẹ nghiêm túc. Con khỏe mà, con không cần khám sức khỏe mẹ. Đúng là không thể coi thường hai bà cụ non này. Oh yeah. We'll talk about that at the end too. Okay, now we get to look. Cô lại có đèn nữa này. Tai của Mía. Bố và mẹ đã rất vui khi thấy Mía Lúa rất hợp tác trong suốt buổi khám. Bác sĩ cho biết tình trạng sức khỏe và mức độ phát triển hiện tại của hai bạn đều tốt. Cả nhà mình hãy cùng khỏe mạnh để được đi muôn nơi nữa nha. Sinh nhật mẹ Yến năm nay được bố Hà chủ động mua bánh và đốt nến sớm hơn vài ngày vì bố sẽ đi công tác. Sáng cuối tuần, cả nhà tranh thủ đi dạo, khám phá một tiệm bánh nhỏ của thị trấn. À thế à? À đây có phải là hình người không? Lang thang qua trung tâm hành chính và trụ sở cảnh sát. Dù không dài, nhưng 6 tháng cũng đủ khiến thị trấn này dần trở nên quen thuộc với ba mẹ con. Về đến nhà, bố Hà dành thêm nỗ lực trang trí nhằm làm cho chiếc bánh thêm phần đặc biệt và cá nhân hóa hơn. Nhưng không may, đã bị mẹ Yến lỡ tay làm hỏng mất. Nhưng dẫu sao thì chàng cười rung rốn đó cũng đáng giá. Mẹ Yến buồn cười nhở? Mẹ Yến buồn cười nhở? Mất công bố xếp đặt. I messed À up. vẫn còn cái mẹ Yến gấu on happy birthday thì ấy rồi. Ok, làm lại. Vì mẹ phải ước trước khi mẹ thổi nến. Thế mẹ ước gì? Mẹ ước gì thì chỉ có mẹ biết thôi. Rồi, xin mời mẹ Yến thổi nến. Thổi cùng mẹ không? Thôi cùng mẹ nào, hai đứa nào. Xí. Hết luôn. Yến xin ghép lại video này bằng những hình ảnh của bữa tiệc thứ 3, được gọi bằng cái tên Friendsgiving, một bữa ăn tạo nên từ những người bạn, dành cho những người bạn. Buổi tối ấy, 5 gia đình quây quần bên mâm cỗ với những món ăn đặc trưng của lễ tạ ơn, gồm có gà tây, khoai tây nghiền và bánh bí đỏ. Cảm ơn những người bạn lâu năm của bố Hà đã luôn dang rộng vòng tay chào đón mẹ Yến và hai bạn Mía Lúa. Sau chuyến đi Vancouver ngắn ngủi đầu tháng, phần còn lại của tháng 11 của gia đình Mía Lúa đã diễn ra như thế đó. Nếu bạn thích video này, hãy nhấn nút thích và đừng quên chia sẻ ý kiến dưới phần bình luận. Hãy đón xem các video sắp tới của kênh Động Ngốc Journey. Gia đình Mía Lúa rất biết ơn sự ủng hộ và những lời động viên từ các bạn. Hẹn gặp lại vào lần sau.